trời mưa to quá con ạ. Thời tiết tháng 7 ấy, thì thường nó hay mưa ngâu, nên là lúc nắng lúc mưa là chuyện bình thường con ạ. Mà hai ba con mình cũng đang vừa tính là đi tưới rau, nhưng mà trời nó mưa như thế này thì cũng may quá, hai ba con mình không phải đi tưới rau nữa rồi. Đúng rồi đấy con ạ. Nhưng mà thời tiết thì mưa to như thế này, tí nữa hai bố con mình cũng vẫn phải ra xem cây hoa với cả cây rau, nó xem nó có bị mưa to quá không. Thì ba chỉ sợ là nó mưa to quá thì nó sẽ bị gãy con ạ. Tí nữa tạnh mưa thì hai ba con mình ra ngó nhé. Mà sáng nay ba dậy ấy, thì ba cũng tính là hôm nay ba sẽ đi thu hoạch con ạ. Nhưng mà thời tiết mưa to như thế này thì chắc là tí nữa phải tạnh mưa, thì ba sẽ đi thu hoạch rồi ba đi chợ nữa cơ. Thì hôm nay con ở nhà nhé. Hay là tí nữa tạnh mưa thì ba sẽ không đi thu hoạch cùng ba nhé? Không được đâu con gái ạ. Thời tiết cứ lúc nắng lúc mưa như thế này, con mà đi thu hoạch cùng ba thì nó sẽ rất là vất vả. Nên là ba không muốn là con sẽ bị ốm đâu. Nên là con cứ ở nhà học bài với cả ở nhà thôi nhá. Nếu mà rảnh rỗi thì sang nhà Bảo với sang nhà Quỳnh chơi con ạ. Mà bây giờ ba thu nấm nước cũng sắp sôi rồi, để ba pha nấm nước xong là ba gội đầu cho con nhé. Ba ơi, con chưa lấy rồi, con chỉ lấy rồi, không được ba. Thế thì con đi vào cất em gấu bông đi, xong là ra ba phân nước cho con gội đầu. Ba sẽ làm bánh chuối để hai ba con mình ăn sáng nhé. Con vào cất gấu bông. Đây, nước này ba pha rồi đấy. Ba lấy dầu gội đầu cho con nhé. Đây con. Ba đi làm bánh nhá.
Con đi vào trong nhà đi. Trong nhà thằng này trượt được chả nhá. Trời cũng bắt đầu tạnh mưa rồi đấy. Chắc là hôm nay mình sẽ đi thu hoạch.
Phương ơi, xong chưa, ra ăn sáng con? Con sắp xong rồi ba. Đi ra ăn sáng đi con. Vâng ạ. Ăn sáng đi. Hơi nóng đấy con ạ. Ba ơi ba, đây là bánh gì đấy ba? Bánh chuối con ạ. Ba làm nát chuối ra xong rồi ba cho bột vào, ba cho cả đường vào rán con ạ. Ngon không con? Tí Minh Phương ăn xong là Minh Phương ở nhà học bài nhá. Vâng ạ. Bạn đi thu hoạch nhá. Vâng ạ. Thì là thời tiết mưa này, xong là tí nữa ba sợ là cũng sẽ nắng ấy. Thì con ở nhà thôi. Ăn đi xong ba lấy nữa nhá. Bông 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 vào đây bông nào ăn đi. Phải nhớ là con biết ăn bánh con. Tí nữa con ở nhà lấy cơm cho nó ăn nhé. Để ba lấy nữa này. Đây, để ba lấy cái này. Ăn đi bông. Chuối nó đã ngọt rồi không? Ba cho thêm đường nữa nó cũng ngọt luôn. Thời tiết nó cũng tạnh rồi. Chắc là bạn đi thu hoạch thì Phương ở nhà nhé. Phương ăn bánh xong là tí còn nhiều bánh như này mà sang nhà Quỳnh chơi với Bảo chơi thì con gói sang cho các bạn một ít nghe chưa? Thì lần sau ba lại dán tiếp nhá. Dạ ba. Thì đưa Phương dọn cho ba nhá. Bánh này mình sẽ mang sang nhà bạn Quỳnh rồi mỗi người 3 chiếc. Em đâu ở trong nhà đấy à?
Đấy, anh đỡ em. Dạ, phết đấy. Thế nào? Bao nhiêu cân? 21 cân. Thế là con là con 2 cân gùi. thế là con 19 à? Của em bao tiền ạ? Cái này chị bảo em bao nhiêu? Chị bảo 8.000 một cân. Thế đấy em nhân thế. Là 15 đi. Đúng không? Ok, em cảm ơn. Anh đỡ em lên đây. Nào. Lưng lại bắt đầu. Vâng, hành trình lên lưng. Bên bản ạ. Vâng, em cảm ơn nhá. Rồi. Chào anh nhá. Ok. Bán đi 2 cân. Bán có bán đâu. Bán thì lấy luôn. Cái này không cần đổi gì luôn. Người này rất là khó tính và rất là dễ tính. Còn tôi cũng đi làm nương mãi rồi, trên này thì dân Sơn Trà thôi mà. Đặt cái kiểu gì đâu.
đâm ra là xa 20-25 cân nếp Bắc Đạt đấy, không ít đâu. Đấy, cần cho 2 cân đi. Đây Không bỏ thêm vào không có. Mua 2 cân nước vào lấy 5 cái. Cái cân đủ không sập thì cân. À, 15.000 cân. Đấy. Quay đông đông tí là hết rồi. Anh mua rất là nhanh, mở hàng rất là nhanh tí. Anh ơi! Bao tiền cân? 15.000 cân ạ. Cô nhà anh cho mấy ông quay một ngày. 2 cân chứ. Con cân ạ. Hả? Ok, được rồi. Được rồi. Nhưng mà nó đẹp này thì bạn mua mà. Đậu hũ con cân ạ. Hả? Đậu hũ con cân. Bao nhiêu một cân? Bao giờ mà Con vừa hái sáng nay nhưng mà rõ nét đi. Cân đừng để cân nhiều. Đây chỉ lấy 1 cân thôi. À thì con nhập vào thôi chứ con không làm hàng đâu mà. Rồi, 13.000. có đâu mà. Đấy, quả đấy con bảo bạn con đấy.
Mua dùng rồi được gây. Đổi được mà, chị đổi 2 lần rồi đấy. Gây 2 lần đổi rồi. Đấy đâu. Ôm chị. Em mua của cái thằng nó mua từ cái Hà Nội Chị cơ. B trồng lá, thì là chị phải trồng lá. Cái ơi, thanh long đỏ đi, thanh long tay tí đi ngon. Thanh long đỏ thì cái này 30, cái này 25. Cái này thì lấy 10.000 một cân này. Vào đến giờ nó cũng phải treo đấy thì chắc đây là bạn mình nhờ thì được, chứ còn nếu mày đứng xe là quá. Tiền đi một tí nhá. Nó dắt cho. Dắt thì đéo đúng ý. Các chị Mai ạ? Thì con tím thì Mai ạ? Con tím này đấy. Ai tím đi đúng không? Ai tím lên người lại xanh đầu. Ôi, cha lấy quả đi. Lắm mình gặp. Chưa được rồi. Cái này phải đưa lên. Đưa đấy rồi. Có bớt đi cô. Cô bán.
Chào bác sĩ. Chào anh. Vâng, tôi nhận được thông tin và có người bị ngất đưa vào trạm, tôi đến tôi kiểm tra và xác minh. Tôi vừa kiểm tra các chỉ số bệnh nhân là bình thường. Có thể là do va đập nhẹ, bệnh nhân mới bị ngất. Sau đó thì điều trị khoảng 2-3 ngày nữa là bệnh nhân sẽ ổn định trở lại bình thường thôi. Đây là cô Mai mà. Anh quen có bệnh nhân này à? Vâng, tôi biết cô ấy. Thế người nhà là cô ấy đã liên lạc với chưa? Người nhà, nhân dân người ta ở đây người ta thấy cô nằm ở đường thì người ta đưa vào đây ạ. Vâng, thế để tôi liên lạc với lại người nhà cô ấy. Vâng ạ. Bây giờ thì cô làm xong bài tập cô giáo Úp giao về nhà rồi là vẽ ngôi nhà của em. Chắc bây giờ mình cất đi để đi giúp ba vẽ ngôi thôi. Đến đây rồi anh. Đây. Cô ấy nằm phòng nào hả? Đây, tôi nằm ở phòng mình. Chào bác sĩ ạ. Người nhà bệnh nhân này à? Vâng, đây là người nhà của bệnh nhân. Vâng ạ, chào bác sĩ ạ. Thế người nhà của tôi thì như thế nào rồi bác sĩ? Tình hình là bệnh nhân giờ là đã ổn rồi ạ. Vâng. Chỉ cần nghỉ ngơi một lúc nữa là có thể trong này được ạ. Vâng ạ. Người nhà ngồi đây đi. Dạ vâng ạ. Người nhà đến rồi thì tôi bàn giao lại bệnh nhân cho người nhà. Dạ vâng ạ. Tôi cảm ơn bác sĩ nhiều ạ. Thế tôi còn nhiều việc tôi phải làm. Dạ vâng ạ. Tôi muốn gặp bác sĩ tí để tìm hiểu một số thông tin về bệnh nhân. Thế mời anh sang phòng ạ. Vâng. Không biết đã xảy ra chuyện gì mà lại đến nông nỗi như thế này. Đây là đâu thế này? Sao đầu tôi đau thế này? Tôi đang ở đâu đây? Mai, cô tỉnh chưa? Đây là trạm y tế của ạ. Anh Thương, sao anh lại ở đây? Thôi cô cứ nằm đi, cô còn đang rất yếu cô Mai ạ. Anh Tiến có đến tìm tôi, bảo là cô bị ngất ở bên vệ đường và người dân đưa cô đến đây. Thế đã xảy ra chuyện gì hả cô Mai? Em cũng không nhớ nữa. Em phải vợ Chính không nhỉ? Anh là ai đấy ạ? Có việc gì với anh? Chính còn nợ anh ít tiền này. Giờ anh vào anh hỏi Chính mà Chính không ở nhà, anh hỏi Chính đâu à? Ê, trong vali mày có cái gì? Đưa tao nào. Anh định làm cái gì đấy? Nó có cái túi kìa. Tôi đã bảo không có gì rồi mà. Đưa túi lên nào. Đang trên đường đi, thế là em gặp hai người lạ anh ạ. Họ đến tìm anh Chính.
nhưng mà không tìm được nên là họ đã tìm được đến em. Họ kiểm tra túi xách và vali. Trong lúc giằng co em hoảng loạn quá nên đã trượt chân ngã xuống. Và từ lúc đó em cũng không biết gì nữa anh ạ. Em đã nói với họ ấy, là em không sống cùng anh ta nữa. Nhưng mà người ta không tin anh ạ. Cũng may là lần này không có chuyện gì xảy ra. Thực ra là theo tôi ấy, thì cô lên trình báo với công an để xem có hướng giải quyết như thế nào. Chứ bây giờ Chính nó cũng bỏ đi rồi. Mà bây giờ một mình cô phải chịu hậu quả như thế thì cũng không hay lắm. Tốt nhất là cô cứ nói chuyện với anh Tiến xem. Cô còn mệt thì cứ nằm ngủ đi, em nghỉ đi đã. Em ngồi dậy một chút cho thoải mái anh ạ. Đây, để tôi đợi. Thật sự em mệt mỏi quá anh Thương ạ. Có lẽ em không thể sống ở đây được nữa. Thế cô định đi đâu? Em cũng chưa biết nữa. Em sẽ muốn đến một nơi nào đó để kiếm một công việc và bắt đầu cuộc sống từ đầu anh ạ. Vì ở đây nhà cũng chẳng còn nữa. Anh Chính thì cũng bỏ em đi rồi. Nên em muốn đi một nơi thật xa để không còn gặp lại những cảnh buồn chán như thế này. Vì bây giờ ở đây họ cũng tìm đến em và đòi nợ em những cái khoản mà em còn không biết. Nên thật sự em sợ lắm anh Thương ạ. Nếu mà cô đã quyết định đi như vậy thì theo tôi thì cô hãy nghỉ ngơi cho khỏe đã. Còn tất cả những chuyện còn lại thì hãy tính sau cô Mai ạ. Mà anh Thương này, sau tất cả những việc em đã làm mà anh vẫn đến đây sao? Thực ra ấy, chuyện gì nó ra chuyện đấy cô Mai ạ. Mà anh Tiến gọi tôi đến đây thì tôi cũng biết là cô gặp lại, nên là tôi cũng phải đến để xem cô như thế nào. Em cảm ơn anh nhiều lắm. Cô Mai tỉnh rồi à? Dạ vâng ạ. Vậy đâu? Bác sĩ cho người cái như nào? Dạ, cháu cảm ơn bác sĩ. Trong người cháu sức khỏe cũng ổn định với bác sĩ ạ. Có lẽ hôm nay bác sĩ cho cháu xin được xuất viện. Cô Mai này, cô cứ về nghỉ ngơi vài ngày. Khi nào mà khỏe thì cô lên cơ quan công an để kể lại sự việc. Nếu có ai mà đe dọa cô thì chúng tôi sẽ giải quyết theo pháp luật. Vâng, em cảm ơn anh. Thế thường trong đầu cô có thấy đau không? Dạ, hôm nay cháu không thấy đau nữa bác sĩ ạ. Cũng ổn rất nhiều. Thế hôm nay có thể tháo băng rồi làm thủ tục cho cô xuất viện nhé. Anh Tiến này, em có thể nhờ anh một chút việc được không anh? Có cái gì vậy? Anh có thể gọi giúp em một chiếc taxi để em về nhà được không ạ? Được, cái việc này tôi giúp được. Bây giờ tôi có bên chút việc về cơ quan. Cậu Thương ở lại trông cô Mai. Dạ vâng ạ. Thế thì cảm ơn anh Tiến nhắc rồi. Có gì thì tôi sẽ liên lạc với anh sau. Rồi. Bây giờ cuộc sống của em cũng nói thật là cũng không còn ý nghĩa gì nữa. Em cũng chẳng biết đi đâu về đâu cả anh ạ. Bây giờ trong đầu em chỉ có suy nghĩ là muốn đến một nơi ở mới, một cuộc sống mới. Không ai biết mình là ai cả. Em sẽ bắt đầu một công việc, cố gắng kiếm tiền và sống thật tốt để cuộc sống sau này thì tốt đẹp hơn. Em sẽ cố gắng anh ạ. Tùy theo thích định của cô thôi. Tôi cũng mong rằng là cô đến một nơi ở mới thì cũng sẽ có cuộc sống tốt hơn. Và đừng để mình rơi vào hoàn cảnh như ngày hôm nay nữa. Coi như là đây cũng là một bài học đắt giá rồi. Nên là cô hãy cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Mà hình như là xe cũng đến rồi đấy. Để tôi đỡ cô ra ngoài xe nhé.
Để tôi gấp cho. Cô đợi tôi. Mà cô quyết định rời đi từ sao hả công an? Vâng, em muốn rời khỏi nơi này tại vì em đã làm phiền mọi người rất nhiều rồi anh ạ. Thế cô đợi Tùng nhá. Cô Mai này, ở đây tôi cũng không có nhiều đâu. Cô hãy cầm lấy một chút ít để còn lấy tiền để đi đường cô Mai ạ. Cô cầm nhé. Không, em không nhận của anh đâu anh ạ. Ở đây thì cũng không có nhiều đâu. Cô hãy cầm đấy để lo cuộc sống trong một thời gian đầu. Nếu sau này cô ổn định rồi thì cô phải tự lo cho bản thân mình nhá. Cô cầm đấy đi. Em không nhận đâu anh. Nói thật là em đã gây ra quá nhiều sai trái nên em không còn mặt mũi nào để nhận tiền của anh cả. Tôi giúp cô không phải là vì chuyện cũ, mà tôi muốn cô hãy cố gắng trên con đường mới. Nên là cô hãy cứ nhận đi. Vâng, thì em xin nhận anh ạ. Sau này có điều kiện chắc chắn em sẽ gửi lại anh. Không cần đâu, cô hãy cứ giữ số tiền đấy đi. Em xin lỗi anh vì tất cả những việc em đã gây ra cho anh và Minh Phương. Anh hãy chăm sóc con bé thật tốt nhé. Cô cứ yên tâm đi. Chuyện qua rồi thì cô hãy cứ cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Đi đến một nơi mới thì cố gắng sống tốt nữa chưa? Dạ vâng, em cảm ơn anh. Cô ơi, chúng ta bắt đầu đi được chưa nhỉ? Dạ vâng ạ, đi luôn đây anh ạ. Thôi em chào anh nhé, em đi đây. Anh sống thật tốt nhé. Cô cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé.